Alo. Bài hát này là bài Em còn nhớ hay em đã quên của Trịnh Công Sơn. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ Sài Gòn mưa rồi chợt nắng, nhớ phố quen biết tên bán chân, nhớ đèn đường từng đêm thao thức, sáng trẻ em bồm lá me xanh. Em còn nhớ hay em đã quên? Bên hàng xóm đôi khi ghé thăm, có hai mùa vắng đi về, có con đường nằm nghe nắng mưa. Em ra đi nơi này vắng thế, lá vàng xanh trên con đường nhỏ, vườn xưa vắng có tiếng mẹ ru, có tiếng em thơ, có chút nắng trong tiếng gà chưa. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ đường dài qua cầu lại nối, nhớ những con kênh nối hai dòng sông, nhớ ngựa thồ ngồi ố xa vắng, nỗi xôn xao hàng quán đêm đêm. Em còn nhớ hay em đã quên? Trong lòng phố mưa đêm trói chân, dưới hiên nhà nước dâng tràn, phố bóng là dòng sông uốn quanh. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ Sài Gòn những chiều ngập gió, lá hát như mưa suốt con đường đi, có mặt đường vàng hoa như gấm, có không gian màu áo bay lên. Em còn nhớ hay em đã quên? Khi chiều xuống bên sông nước lên, én nô đùa giữa phố nhà, có nắng vàng lạc trên lối đi. Em ra đi nơi này vẫn thế, vẫn có em trong tim của mẹ, thành phố vẫn có những ước mơ, vẫn sông thiên tha, vẫn lấp lánh hoa trên đường đi. Em còn nhớ hay em đã quên? Nhớ Sài Gòn những chiều gặp gỡ, nhớ món ăn ven, nhớ ly chè thơm, nhớ bạn bè chào nhau quen tiếng, phố em qua vệt ngói quen tên. Em còn nhớ hay em đã quên? Quê nhà đó bao năm có em, có bông dừa, có cầu hò, có con đò chở mưa nắng đi. Em còn nhớ hay em đã quên?